Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh mì thì rất là dễ ăn, nhất là cho những em nhỏ, tại vì nó vừa mềm nè, vị thì ngọt nhẹ, thơm nữa. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh mì xúc xích theo yêu cầu này. Bánh dễ làm lắm ha, và Diễm nghĩ chắc chắn những em nhỏ rất là thích. Món bánh này mình có thể làm sẵn rồi mình cất vào trong tủ đông đá hoặc là tủ lạnh, hoặc là khi mà nhà có tiệc đó, mình cũng có thể làm. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì xúc xích này với Diễm nha. Công thức này mình cần 500g bột mì và Diễm dùng bột mì có hàm lượng protein là 12%. Cách mình xem cái hàm lượng protein của bột mì thì mình xem cái thông tin dinh dưỡng chỗ này. Đó, cái này nó ghi là 12,1g trên 100g. Còn ở Mỹ thì thường Diễm thấy nó tính theo là 30g, thì mình cứ dùng cái phương pháp áp suất để mình tính ra cái lượng protein thôi. Diễm cho thêm vào đây 5g muối nè. Tiếp theo là 65g đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn nha. 10g men nở không cần kích hoạt để mình cho trực tiếp vào trong bột luôn. 200ml nước. Và ở đây Diễm có thêm là 50g sữa tươi. Và kế bên đây là 50g kem tươi. Kem tươi sẽ giúp cho cái bánh khi mà mình để nguội nó mềm hơn, đồng thời cái ăn bánh mình cũng thấy nó thơm hơn nữa. Còn nếu mà mình không có thì mình cứ dùng sữa tươi hoàn toàn. Kem tươi Diễm dùng là heavy cream, mình không có thì mình dùng whipping cream đều được. Mình cho sữa tươi và kem tươi vào chung với bột luôn. Về chất béo thì Diễm có là 50g bơ lạc và 50g dầu ăn. Bơ sẽ giúp cho bánh nó có cái mùi thơm, trong khi dầu thì mình để bánh nó nguội nó vẫn mềm. Cái này là tùy mình thích ha. Nếu mà mình thích nó thơm nhiều thì mình dùng hoàn toàn bằng bơ. Còn nếu mà mình thích để thiệt lâu mà bánh vẫn mềm thì mình thay bằng dầu. Và bơ này là bơ lạnh ha, mình không cần để cho nó mềm ở nhiệt độ phòng. Diễm sẽ cho 50g dầu ăn vào trước. Rồi bây giờ mình cho cái thau bột này vào máy và mình nhồi. Mình cứ bật lên tốc độ thấp nha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để ở số 1. Công suất của máy này là 1700W. Nếu mà cái máy của mình cái công suất nó thấp hơn thì mình nên để nhồi ở số 2 hoặc là số 3. Khi mà mình thấy bột nó đã thấm chất lỏng vào hết và nó tạo thành một khối như vậy. Nó chưa có mịn nha, thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 45 giây à. Đó, thì lúc này mình mới lấy 50g bơ đó. Bơ này lạnh ha, không phải là bơ mềm, mình cho vào chung với bột. Diễm thấy mình dùng bơ lạnh khi mà mình nhồi bột nó ít bị tách bơ hơn. Bột này thì mình nhồi ở cái tốc độ thấp ha, trong khoảng thời gian từ 20 cho tới 30 phút. Tùy mình thích cái kết cấu của bánh khi mà nướng xong nó như thế nào. Nếu mà mình thích nó thiệt là mềm và nó dai thì mình nhồi 30 phút. Còn nếu mà mình chỉ thích nó vừa xốp thôi thì mình nhồi 20 phút là đủ. Bột nhồi đạt là mình thấy nó sẽ tróc khỏi cái thau nhồi nè. Nó tạo thành một khối rất là dẻo. Đó, cái này là Diễm nhồi được 30 phút á. Mình kéo cái miếng bột lên, mình thấy nó tạo thành một cái màng mỏng như vậy luôn. Và bột mình sờ vào mình thấy nó rất là mềm. Nhưng mà khi mà mình cầm lên nó phải tạo được thành nguyên một khối á. Như vậy là mình nhồi bột nó mới đạt. Đó, Diễm kéo lên cho mình xem. Như vậy. Rồi bây giờ mình túm bột lại cho tròn. Và mình để cho bột nó nở gấp đôi. Đó, Diễm để ở đây thì nó ngay số 4 nè. Nếu mà nở gấp đôi thì nó sẽ ở cái mức số 8. Diễm lấy một cái khăn ẩm đó mình đậy lên để giữ cái độ ẩm cho bột. Bột nó không bị khô thì khi mà mình tạo hình nó dễ dàng hơn. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị xúc xích. Xúc xích thì tùy mình mua được cái loại nào. Và Diễm thấy là mình nên dùng cái loại xúc xích nướng nó không có cái vỏ bên ngoài thì sẽ ngon hơn. Ở Na Uy thì mình có cái hiệu này Diễm thấy ngon nè. Hoặc là nếu mà ngon hơn nữa thì mình dùng cái loại mà xúc xích nó có phô mai ngay giữa, rất là béo và thơm. Nhưng mà cái này thì cái cây nó hơi to, vì vậy lúc mà mình quấn bột thì khó hơn chút. Và một gói như vậy nó chỉ có 6 cây thôi. Một cây xúc xích thì nó có cái chiều dài khoảng 15cm. Vì vậy Diễm sẽ chia nó ra làm 3 phần bằng nhau. Thì mỗi đoạn như vậy nó khoảng 5cm nha. Với công thức này thì mình cần 46 cái miếng xúc xích như vậy. Đây là bột mà Diễm đã ủ được 90 phút. Đó, mình thấy nó đã nở gấp đôi ha. Ở ngay mức số 8 luôn.
Và khi mà mình ấn bột vào đó, mình thấy nó rất là mềm luôn, mịn. Và khi mình ấn cái tay mình vào đó, mình thấy bột nó không có đẩy lên lại. Như vậy thì bột nó nở mới đạt. Thời gian ủ bột thì Diễm thấy nó không có chính xác được nha. Tại vì cũng tùy cái nhiệt độ nhà mình á. Nhiệt độ nhà Diễm thường nó từ 23 cho tới 24 độ C thì Diễm ủ cái này là 90 phút. Nếu mà nhiệt độ nhà của mình nóng hơn á, thì có thể thời gian ủ bột nó sẽ nhanh hơn. Còn nếu mà nhiệt độ thấp hơn thì nó sẽ lâu hơn. Mình lưu ý nha. Mình sẽ đập bột như vậy cho những cái bọng khí ở trong bột nó thoát ra hết. Rồi mình chia bột ra thành từng cái viên nhỏ. Mỗi viên bột nó có trọng lượng là 20 gram. Rồi mình túm bột lại như vậy nè, túm sơ thôi ha. Rồi mình xe cái viên bột lại. Không có cần xe kỹ lắm. Và cái lượng bột này nó cũng nhiều, vì vậy Diễm chia ra làm 2 lần. Lần đầu thì Diễm sẽ xe 24 viên trước. Cái viên nào xe đầu tiên thì mình sẽ lấy ra, mình tạo hình đầu tiên nha. Tại vì bột lúc này nó mềm đó, mình xe rất là dễ. Đó, mình chỉ xe cho nó vừa dài ra như vậy thôi. Rồi mình lấy cái xúc xích đó, mình để ngay giữa. Rồi mình quấn nó lại như vậy. Vậy là xong. Còn một cách nữa là mình có thể xe cho hai cái đầu của miếng bột nó nhỏ hơn. Đó, mình dùng hai cái lòng bàn tay ha, như vậy. Mình lựa cái mặt nào mà mướt thì mình để bên ngoài ha. Rồi mình cũng cho cái miếng xúc xích vào ngay giữa. Rồi mình chéo cái miếng bột lại như vậy. Thì nó cũng đều nha. Đó, mình cứ chọn cái cách nào tạo hình dễ thì mình làm thôi. Cái này thì Diễm thấy làm rất là nhanh. Và mình sẽ tạo hình hết 46 cái bánh luôn. Và mình nhớ là cái bánh nào mà tạo hình trước thì mình sẽ mang mình nướng trước. Sau khi tạo hình xong thì mình để cho bột nó nghỉ khoảng 30 phút là mình có thể mang đi nướng được. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị trứng để mình phết lên bánh. Hỗn hợp phết bánh thì rất là đơn giản. Mình chỉ cần dùng một cái trứng gà ha, lấy luôn lòng trắng và lòng đỏ. Và mình đánh cho lòng đỏ với lòng trắng nó hòa thiệt là đều với nhau là được. Bột sau khi nghỉ được 30 phút, những cái bánh này là Diễm đã tạo hình đầu tiên á. Và mình xem thử nha, khi mà mình ấn vào, đó, nó có một cái độ đàn hồi rất là nhẹ. Như vậy thì bột nó nở đạt nè. Mình đừng có để cho bột nó nở to quá thì khi mà mình nướng cái bánh nó cũng khô không có ngon. Mình lấy trứng, mình phết đều lên trên mặt bánh nha. Và mình đi làm nóng cái lò nướng. Khi mà lò nướng nó nóng đủ thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Và mỗi lần nướng thì Diễm nướng 12 cái. Có cái khoảng trống như vậy để giúp cho bánh nó nở được tốt hơn. Mình để cái dĩa bánh ở đảnh thứ 2 của lò từ dưới đếm lên. Mình đừng có để gần cái thanh nhiệt lắm ha. Tại vì cái bánh nó nhanh vàng đó. Mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian từ 12 cho tới 14 phút. Lửa trên và dưới và mình không có bật quạt. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái hỗn hợp bơ tỏi để mình phết lên bánh. Diễm có 30 gram bơ mặn và mình sẽ cho bơ này vào trong lò vi sóng khoảng 20 giây cho bơ nó chảy ra như vậy. Rồi mình cho vào đây 1/2 muỗng cà phê tỏi mình nghiền nhuyễn. Tỏi này thì Diễm dùng cái loại nó bán sẵn như vậy. Nếu mà mình không có thì mình cứ lấy tỏi tươi đó, mình nghiền nhuyễn ra, một tép tỏi là đủ. Và để cho cái sốt bơ tỏi này nó thơm hơn nữa thì mình có tí xíu rau mùi tây nha, khoảng chừng 1 gram mà. Và mình cắt thiệt là nhuyễn. Thì cái bơ tỏi này Diễm dùng bơ có muối. Nếu mà mình không có bơ có muối thì mình nêm tí xíu muối vào là được. Sau khi mà mình cắt ra mùi tây nhuyễn xong mình cho chung với lại bơ và tỏi, mình khuấy đều, mình để sang một bên. Vậy là mình đã có cái hỗn hợp bơ tỏi rất là thơm. Bánh này là Diễm nướng chính xác 12 phút luôn đó. Mình đừng có nướng lâu quá thì bánh nó bị khô nha. Bánh vừa lấy ra đó thì mình sẽ phết liền cái hỗn hợp bơ tỏi lên trên mặt bánh. Như vậy giúp cho cái mặt bánh nó vừa bóng mướt và làm tăng thêm cái hương vị của bánh rất là ngon. Bánh lúc còn nóng thì mình sờ vào, mình thấy cái phần bánh mì nó chưa có mềm. Thì mình đợi khoảng chừng 10 cho tới 15 phút thì nó sẽ mềm và ăn rất là ngon luôn. Để nguội thì mình có thể để ra cái rãnh như vậy nha. Và bánh này Diễm thấy mình ăn nóng cũng ngon, mà mình để thiệt nguội mấy tiếng đồng hồ sau mình ăn cũng ngon luôn. Với công thức bánh này, nếu mà mình có phụ gia bánh mì đó, mình cho thêm 10 gram vào thì cái bánh nó sẽ xé ra được thành từng sợi như là bánh mì hoa cúc luôn vậy đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon.
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.